chiến sự Đông Âu khốc liệt, Nga tuyên bố kiểm soát ngôi làng quan trọng gần Bakhmut, Ukraine tung 30 đòn không kích. Giữa lúc đó, Nga phát triển vũ khí tấn công chính xác 100% dựa trên kinh nghiệm chiến đấu. Kiev tố Nga muốn hủy diệt Ukraine hoàn toàn, quyết chấm dứt xung đột trong năm nay. Ở diễn biến khác, quan hệ Nga và Moldova ngày càng rạn nứt sâu sắc. Quan hệ hai kình địch Mỹ-Trung có dấu hiệu leo thang khi Trung Quốc công bố tài liệu chỉ trích Mỹ bá quyền. Trong khi đó, đảo Đài Loan khẳng định hợp tác chặt chẽ với Mỹ trong nhiều lĩnh vực quân sự. Một số tin tức đáng chú ý, Iran phủ nhận làm giàu uranium gần đạt mức có thể sản xuất vũ khí hạt nhân. Công đoàn bác sĩ trẻ ở Anh bỏ phiếu đình công vào tháng 3 tới. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế. Thưa quý vị, mặt trận Đông Âu tiếp tục sục sôi với nhiều diễn biến đáng chú ý. Tâm điểm giao tranh hiện nay vẫn xoay quanh vùng lầy máu Bakhmut. Reuters đưa tin hôm 21 tháng 2, các lực lượng vũ trang của Nga đã giành quyền kiểm soát ngôi làng Parashkovievka ở ngoại ô Bakhmut. Trong khi đó, cùng ngày, Ukraine tuyên bố tiến hành các cuộc tấn công dồn dập vào điểm tập kết quân Nga. Phát ngôn viên Bộ Quốc phòng Nga Igor Konashenkov tuyên bố đội quân nước này đã kiểm soát làng Parashkovievka nằm trên tuyến đường sắt nối tới Bakhmut. Bên cạnh đó, ông cũng nói rằng lực lượng xứ Bạch Dương đã quét sạch một số binh sĩ Ukraine trên các hướng Homlyman, Donetsk, Kupiansk và Zaporizhia. Có 15 máy bay không người lái của Kiev đã bị phía Moscow bắn hạ. Về phía Ukraine, cùng ngày, Tổng tham mưu các lực lượng vũ trang nước này tuyên bố quân đội đã đẩy lùi các cuộc tấn công của Nga gần 7 khu định cư ở Donetsk và Luhansk thuộc miền đông đất nước. Trong khi đó, lực lượng không quân cho biết đã tiến hành 20 cuộc không kích vào các khu vực tập trung quân và thiết bị quân sự của Nga, tung 7 đòn tấn công vào hệ thống phòng không của đối phương. Giữa lúc mặt trận ở Ukraine căng thẳng nghẹt thở, Tập đoàn Công nghệ Nhà nước Nga Rostec tuyên bố đang phát triển các hệ thống vũ khí với khả năng tấn công chính xác 100%. Tài liệu nghiên cứu được xây dựng dựa trên kinh nghiệm thu từ thực tế chiến trường. Thông tin trên được Văn phòng báo chí Rostec chia sẻ với TASS tại triển lãm vũ khí quốc tế IDEX 2023 diễn ra ở thủ đô Abu Dhabi, UAE hôm 21 tháng 2. Cụ thể, đại diện Rostec chia sẻ, tầm bắn và độ chính xác của vũ khí là ưu tiên hàng đầu trong xung đột hiện đại. Chúng tôi đang đi theo con đường tạo ra các hệ thống có độ chính xác cao, có thể nhắm chính xác các mục tiêu 100%. Điều đó có nghĩa là đảm bảo tuyệt đối khả năng tiêu diệt đối thủ. Được biết, tập đoàn Rostec chủ yếu cấp cho quân đội Nga các loại vũ khí tiên tiến, tập trung vào hệ thống tác chiến điện tử, máy bay không người lái và các thiết bị chiến đấu thông minh khác, bao gồm áo giáp, máy bay thế hệ tiếp theo, hệ thống thông tin liên lạc, trinh sát, hệ thống chỉ huy và kiểm soát, vũ khí tấn công chính xác và các khí tài có thể chống lại các phương tiện đó. Rostec cũng đang phát triển công nghệ để chuyển đổi các thiết bị quân sự thành một phương tiện robot. Rostec giải thích, chúng tôi đang tinh chỉnh công nghệ để có thể chuyển đổi mọi thiết bị quân sự trên biển, trên bộ hay trên không, gồm tiêm kích, máy bay trực thăng, xe tăng hay phương tiện chiến đấu bộ binh, hệ thống pháo phản lực phóng loạt vào phương tiện robot. Theo TASS, các doanh nghiệp của Rostec đang nhanh chóng triển khai sản xuất ồ ạt tất cả các loại vũ khí phục vụ trong chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Trong đó bao gồm hệ thống pháo và tên lửa, áo giáp các loại, trực thăng tấn công, vận tải cơ, tiêm kích, hệ thống súng phun lửa hạng nặng, vũ khí nhỏ và đạn dược, cùng nhiều thiết bị quân sự khác. Hôm 21 tháng 2, Đại sứ Ukraine tại Úc Vasyl Miroshnichenko nhận định Nga đang nỗ lực phá hủy Ukraine hoàn toàn. Cụ thể, chia sẻ với đài Sky News Úc, ông Miroshnichenko nói, Nga đang cướp sinh mạng nhiều người và phá hủy cơ sở hạ tầng dân sự. Họ đang tấn công các mục tiêu trên khắp đất nước chúng tôi. Nói về chuyến thăm gần đây của Tổng thống Mỹ Joe Biden tới Ukraine, vị đại sứ cho biết, để kết thúc cuộc chiến với Nga, Kiev phải có khả năng tấn công vào các mục tiêu của đối phương, bao gồm các căn cứ quân sự và kho dự trữ của họ. Được biết, trong chuyến thăm vừa qua, ông Biden đã cam kết sẽ viện trợ nhiều hơn cho Ukraine. Theo NHK đưa tin hôm 21 tháng 2, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã bày tỏ lòng biết ơn với người đồng cấp Mỹ vì đã đến thăm Kiev. Bên cạnh đó, nhà lãnh đạo cũng nêu quyết tâm chấm dứt xung đột trong năm nay. Trong video được chia sẻ hôm 20 tháng 2, ông Zelensky nhấn mạnh,
Ukraine phải làm mọi thứ để chấm dứt chiến dịch quân sự của Nga trong năm nay. Tất cả những gì chúng ta cần là quyết tâm. Nhà lãnh đạo cho biết, ông nhận thấy Tổng thống Biden cũng thể hiện quyết tâm đó trong chuyến thăm bất ngờ tới thủ đô Ukraine. Tổng thống Zelensky cũng cảm ơn Mỹ vì lời hứa cấp gói viện trợ khác chắc chắn sẽ tăng cường sức mạnh cho lực lượng Ukraine ở tiền tuyến. Chia sẻ với đài Sky News, cố vấn của Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine, ông Yuri Sak đã nói rằng chuyến thăm của Tổng thống Mỹ Joe Biden vừa qua là yếu tố tạo động lực mạnh mẽ cho người Ukraine. Đó cũng là thông điệp rõ ràng gửi đến Điện Kremlin. Cụ thể, ông Sak nói, Tổng thống Biden đã đem đến thông điệp Ukraine chắc chắn sẽ chiến thắng và Nga sẽ chuốc lấy thất bại. Đó cũng là nội dung gửi đến quốc tế rằng các đồng minh phương Tây sẽ tiếp tục sát cánh với Ukraine cho đến khi thắng lợi. Vị cố vấn lưu ý thêm, khả năng phòng không của Ukraine đã được cải thiện đáng kể từ khi xung đột nổ ra. Lực lượng vũ trang cũng bắn hạ máy bay không người lái của Nga vô cùng thành thục. Tuy nhiên, nước này vẫn cần sự hỗ trợ từ các đối tác để được trang bị thêm tên lửa tầm xa và tiêm kích. Ông Sak cho biết, Ukraine cần sớm được bổ sung vũ khí vì nước này đang chuẩn bị tiến hành một cuộc phản công mới. Vào thời điểm chuẩn bị kỷ niệm 1 năm xung đột nổ ra, vị cố vấn tiếp tục cảnh báo khả năng Nga tăng cường tấn công dù mối lo ngại về một cuộc đại chiến vẫn chưa xảy ra. Ông cũng chỉ ra, thời gian qua, Ukraine đã làm giảm năng lực quân sự của Nga. Đó có thể là lý do các đòn đánh lớn chưa được Moscow tung ra. Ông Sak nhấn mạnh, Nga có vẻ xem trọng những ngày mang tính biểu tượng, nhưng chúng tôi đã sẵn sàng đối phó với mọi kịch bản. Đây sẽ là một năm kiên cường của Ukraine và là chuỗi ngày thất bại cho Nga. Về phía Nga, trong một cuộc phỏng vấn với TASS, quyền người đứng đầu Cộng hòa Nhân dân Luhansk tự xưng LPR, Leonid Pashetnik cho biết, hoạt động quân sự đặc biệt của Nga ở Ukraine mang đến cơ hội hòa bình cho vùng đất này. Chia sẻ với TASS, ông Pashetnik nói, tôi thậm chí không thể tưởng tượng Ukraine sẽ làm những gì với đất đai của chúng tôi. Hoạt động quân sự đặc biệt của Nga mang đến cho chúng tôi hy vọng đạt được hòa bình lâu dài. Cư dân Cộng hòa Nhân dân Luhansk nhận ra rằng chúng tôi không đơn độc, nhờ có Nga yểm trợ mà chúng tôi có sức mạnh để chiến đấu. Theo ông Pashetnik, quân đội của Cộng hòa Nhân dân Luhansk tự xưng và nhiều khu vực khác của Nga đang kề vai sát cánh, đoàn kết chống chủ nghĩa phát xít. Tôi không nghi ngờ gì về việc chúng ta sẽ thắng thế và hòa bình sẽ trở lại với vùng Luhansk, ông Pashetnik bày tỏ tin tưởng. Ở diễn biến khác, quan hệ giữa Nga và Moldova đang rạn nứt ngày càng sâu sắc. Theo NHK đưa tin hôm 21 tháng 2, tân Thủ tướng Moldova Dorin Rivlin đã nhấn mạnh ý định yêu cầu Nga rút toàn bộ quân đội đồn trú ở nước này. Tuần trước, phát biểu trước Quốc hội, trước khi đảm nhận chức vụ mới, ông Rivlin nói, chúng tôi muốn trở thành thành viên chính thức của Liên minh châu Âu. Ông cũng đặt mục tiêu tăng cường khả năng phòng thủ của Moldova, đồng thời thúc đẩy đầu tư vào đào tạo nhân lực cũng như phát triển công nghệ để nâng cao năng lực bảo vệ đất nước. Được biết, quân đội Nga đang triển khai ở vùng Ly-khai Transnistria của Moldova. Ông Rivlin cho biết, điều quan trọng là phải tiếp tục con đường hiện thực hóa việc giải giáp và rút quân đội Nga ra khỏi đất nước. Trước thông điệp trên, hôm 20 tháng 2, phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov nhận định, quan hệ của Nga với Moldova đã rất căng thẳng. Chúng tôi khuyến nghị Moldova nên hết sức thận trọng khi phát ngôn và không nên làm quan hệ song phương xấu đi, ông Peskov lưu ý. Theo NHK, Moldova đang ngày càng đề phòng Nga sau khi nước này mở chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Thậm chí hôm 13 tháng 2, Tổng thống Moldova Sandu đã cáo buộc Nga âm mưu lật đổ chính phủ của bà. NHK đưa tin hôm 21 tháng 2, cơ quan thống kê của Nga cho biết tổng sản phẩm quốc nội GDP của nước này đã giảm 2,1% trong năm ngoái. Mặc dù đây là con số tốt hơn kỳ vọng, nhưng nó vẫn phản ánh rõ tác động từ biện pháp trừng phạt mà phương Tây đã áp đặt lên Moscow vào năm ngoái do chiến dịch quân sự ở Ukraine. Cụ thể, GDP lĩnh vực bán buôn và bán lẻ của Nga đã giảm 12,7%, trong khi lĩnh vực sản xuất giảm 2,4%. Lĩnh vực nông lâm nghiệp và thủy sản tăng 6,6%, trong khi GDP ngành xây dựng tăng 5%. Các nhà phân tích đã suy đoán Nga có thể đạt tăng trưởng âm ở mức 2 con số vào năm 2022. Tuy nhiên, tình hình giá năng lượng và tài nguyên thiên nhiên tăng vọt đã thúc đẩy hoạt động xuất khẩu của Nga và đẩy GDP lên cao. Được biết, nhóm G7 và các quốc gia khác đã ấn định giá trần đối với dầu thô vận chuyển bằng đường biển của Nga vào cuối năm ngoái. Hiện nền kinh tế Nga vẫn chịu áp lực lớn khi các nước phương Tây tăng cường trừng phạt.
Liên quan đến quan hệ giữa hai kình địch Mỹ-Trung, một báo cáo được đăng tải trên trang web của Bộ Ngoại giao Trung Quốc mới đây đã chỉ trích Mỹ ra sức duy trì sự bá quyền trên thế giới trong nhiều thập kỷ để tư lợi và gieo rắc sự cạnh tranh bất ổn ở các quốc gia khác, theo RT đưa tin hôm 20 tháng 2. Tài liệu của Trung Quốc đề cập, Hoa Kỳ đã và đang đe dọa hòa bình và ổn định của thế giới, cũng như hạnh phúc của tất cả dân tộc. Báo cáo cho rằng, Mỹ đã hành xử ích kỷ trong các lĩnh vực chính trị, quân sự, kinh tế, công nghệ và văn hóa. Phía Bắc Kinh chỉ ra, trong một thế kỷ, Hoa Kỳ đã xem Mỹ Latin là sân sau. Những quốc gia bất đồng với Washington đều phải đối mặt với cảnh bị can thiệp chính trị và quân sự, cũng như bị lật đổ chế độ. Ở những nơi khác, Mỹ được cho là đã tạo ra các liên minh thúc đẩy cuộc cách mạng màu để chống lại đối thủ. Theo báo cáo của Bộ Ngoại giao Trung Quốc, gần đây, Mỹ còn tự chia ra hai phe, gồm các nền dân chủ và chế độ chuyên chế, sau đó tùy tiện dán nhãn cho mỗi quốc gia. Tài liệu còn cho biết, đặc điểm trong chủ nghĩa bành trướng của Mỹ kể từ khi giành độc lập là sử dụng vũ lực. Tính riêng từ năm 2001, các cuộc chiến do Washington phát động nhân danh chống cực đoan đã cướp đi sinh mạng của hơn 900.000 người. Báo cáo cũng lưu ý rằng, Mỹ đã tận dụng sức mạnh của đồng đô la với tư cách là đồng tiền dự trữ toàn cầu, cũng như sức ảnh hưởng của nó với hệ thống tài chính quốc tế để dập tắt mọi sự cạnh tranh, đồng thời đơn phương áp đặt biện pháp trừng phạt đối thủ. Tài liệu lưu ý thêm, Mỹ đang dùng vị thế của một cường quốc công nghệ hàng đầu để tiến hành giám sát và hoạt động gián điệp, bao gồm cả đối đầu với các đồng minh thân cận nhất của mình. Báo cáo của Trung Quốc kết luận rằng, Mỹ nên tự vấn và thay đổi cách tiếp cận của mình vì xu hướng phát triển của thế giới là phát triển hòa bình, hợp tác và cùng có lợi. Vấn đề đảo Đài Loan dự kiến có thể tiếp tục khoét sâu quan hệ căng thẳng Mỹ-Trung. Một phái đoàn của Hạ viện Hoa Kỳ vừa đến thăm hòn đảo này. Đây là động thái rõ ràng có thể khiến Bắc Kinh nóng mặt. Hãng tin Reuters cho hay, tại buổi gặp mặt hôm 21 tháng 2, người đứng đầu đảo Đài Loan Thái Anh Văn cho biết, hòn đảo sẽ tiếp tục tăng cường hợp tác với Mỹ và các đối tác dân chủ khác nhằm ứng phó với những thách thức toàn cầu, đặc biệt là chủ nghĩa bành trướng và những hệ quả của quá trình biến đổi khí hậu. Về phía Hoa Kỳ, ông Ro Khanna, thành viên Ủy ban Cố vấn về Trung Quốc của Hạ viện Mỹ cho biết, mục đích của chuyến thăm là củng cố mối quan hệ kinh tế với Đài Loan. Theo đó, hai bên cần tìm ra giải pháp để thắt chặt quan hệ hợp tác trong các lĩnh vực công nghệ, quân sự và quốc phòng. Theo Reuters, Hoa Kỳ không thiết lập quan hệ ngoại giao chính thức với đảo Đài Loan, nhưng Mỹ là nhà cung cấp vũ khí và là bên hậu thuẫn quan trọng nhất của hòn đảo này trên trường quốc tế. Điều này khiến mối quan hệ giữa Washington và Bắc Kinh luôn căng thẳng suốt thời gian gần đây. Được biết, mặc dù Hoa Kỳ không còn duy trì các căn cứ quân sự ở Đài Loan, nhưng hai bên vẫn hợp tác chặt chẽ trong lĩnh vực phòng vệ. Trung Quốc đã tuyên bố chủ quyền với Đài Loan và sẵn sàng thu hồi hòn đảo bằng vũ lực. Bắc Kinh cũng yêu cầu Washington tôn trọng nguyên tắc một Trung Quốc và ngừng tiếp tay cho lực lượng ly khai ở đảo Đài Loan. Tân Hoa Xã đưa tin hôm 20 tháng 2, Ngoại trưởng Trung Quốc Tần Cương đã hội đàm với người đồng cấp Singapore Vivian Balakrishnan tại Bắc Kinh. Trong đó, ông Tần nhấn mạnh rằng Trung Quốc rất xem trọng quan hệ song phương với Singapore và vai trò của nước này đối với các vấn đề trong khu vực và quốc tế. Bắc Kinh sẵn sàng hợp tác để thực hiện đồng thuận quan trọng mà nguyên thủ hai nước đã đạt được. Trong cuộc gặp, Ngoại trưởng Trung Quốc Tần Cương lưu ý Bắc Kinh và Singapore có nhiều cơ hội quan trọng để hai nước hội nhập và cùng thúc đẩy hiện đại hóa. Ông cũng cho rằng hai bên nên phối hợp phát triển các chiến lược mới, thúc đẩy xây dựng sáng kiến vành đai và con đường chất lượng cao. Đáp lại, Ngoại trưởng Singapore Balakrishnan ca ngợi, kể từ khi dịch COVID-19 bùng phát, Trung Quốc và Singapore đã giúp đỡ lẫn nhau và cùng nhau vượt qua khó khăn. Từ đây, ông bày tỏ kỳ vọng hai nước sẽ tăng cường tin tưởng lẫn nhau. Ngoài ra, Singapore cũng mong muốn có thể thúc đẩy hợp tác với Trung Quốc trong nhiều lĩnh vực. Nước này cũng cam kết tiếp tục duy trì chủ nghĩa đa phương, cùng Bắc Kinh bảo vệ hòa bình và thịnh vượng trong khu vực và thế giới. Thông tin khác liên quan đến căng thẳng tại khu vực châu Á, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc vừa triệu tập một cuộc họp khẩn cấp sau vụ phóng tên lửa gần đây của Triều Tiên. Sau khi nhóm họp, các quốc gia thành viên chưa thể thống nhất quan điểm và đưa ra tuyên bố chung do ý kiến trái chiều từ Nga và Trung Quốc. Hãng tin NHK cho hay, tại cuộc họp bất thường hôm 20 tháng 2,
hầu hết các quốc gia thành viên của Liên Hợp Quốc đều lên tiếng chỉ trích hành động phóng tên lửa của Triều Tiên. Đại sứ Mỹ Linda Thomas-Greenfield cho biết, Hoa Kỳ lên án mạnh mẽ hành động phóng tên lửa vừa qua. Bà cũng tỏ ra bức xúc khi vẫn có bên đứng ra bảo vệ Bình Nhưỡng trước Liên Hợp Quốc. Điều này có thể khiến xung đột leo thang ở khu vực châu Á và trên toàn thế giới. Trong khi đó, Đại sứ Nhật Bản Ishiken Kimihiro cũng tỏ ra vô cùng lo ngại và cho biết nhiều thành viên của Hội đồng Bảo an cho rằng đã đến lúc cần xác lập một tuyên bố chung về vấn đề Triều Tiên. Nhật Bản sẽ cố gắng hết sức để Hội đồng Bảo an đạt được mục tiêu này. Được biết, tại cuộc họp vừa qua, Nhật Bản, Mỹ, Anh và 8 quốc gia khác cùng nhau nêu ra một tuyên bố về vấn đề Triều Tiên. Trong đó, lưu ý các quốc gia cần phải hành động ngay lập tức vì sự im lặng của Liên Hợp Quốc đồng nghĩa với việc khuyến khích các hành động của Bình Nhưỡng. Trong khi đó, Trung Quốc và Nga có ý kiến trái ngược và không đồng ý với việc mở rộng các biện pháp trừng phạt đối với Triều Tiên. Các đại sứ của Nga và Trung Quốc cũng cáo buộc các hành động của Mỹ đang làm gia tăng căng thẳng ở bán đảo Triều Tiên. Liên quan đến khu vực Trung Đông, Iran vừa lên tiếng bác bỏ báo cáo gây hiểu lầm của Bloomberg khi cho rằng chính quyền Tehran làm giàu uranium tiệm cận mức cần thiết để sản xuất vũ khí hạt nhân, đài RT cho hay. Theo thông tin hôm 19 tháng 2 từ Bloomberg, hai nhà ngoại giao ẩn danh cho biết các thanh sát viên của IAEA đã tìm thấy uranium có độ tinh khiết 84% tại Iran, nghĩa là chỉ cần độ tinh khiết tăng thêm 6%, uranium của Iran sẽ đạt mức cần thiết để sản xuất vũ khí hạt nhân. Trả lời phỏng vấn với hãng tin IRNA hôm 20 tháng 2, phát ngôn viên của Tổ chức Năng lượng Nguyên tử Iran, ông Biroj Kamavandi cho rằng bài báo của Bloomberg là sự vu khống và bóp méo sự thật. Sự hiện diện của các hạt uranium trên 60% trong quá trình làm giàu không có nghĩa là Iran đã làm giàu uranium trên mức 60%. Ông Kamavandi giải thích. Bloomberg cũng thừa nhận khả năng mẫu được tìm thấy có thể là kết quả của một sự tích tụ ngoài ý muốn của một máy ly tâm. Tuy nhiên, IAEA tuyên bố đang thảo luận với Iran về các kết quả điều tra gần đây. Tổ chức này cũng cho biết sẽ thông báo kết quả điều tra với Hội đồng Thống đốc vào thời điểm thích hợp. Được biết, thỏa thuận hạt nhân JCPOA đã được Iran ký kết với các cường quốc vào năm 2015. Theo đó, Iran đồng ý hạn chế phát triển ngành công nghiệp hạt nhân, bao gồm các hoạt động làm giàu uranium để được gỡ bỏ các biện pháp trừng phạt. Tuy nhiên, thỏa thuận này bị cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump phá vỡ vào năm 2018 để theo đuổi kế hoạch có tên gọi chiến dịch trừng phạt tối đa. Sau khi thỏa thuận bị phá vỡ, Iran bắt đầu từ bỏ các cam kết và tuyên bố sẽ làm giàu uranium đến độ tinh khiết 60% tại cơ sở Natanz và cơ sở Fordo. Ở diễn biến khác đáng chú ý, một nhóm nhân quyền ở Seoul hôm 21 tháng 2 cho biết hàng chục nghìn người dân Triều Tiên, Hàn Quốc, Nhật Bản và Trung Quốc có thể tiếp xúc với chất phóng xạ phát tán qua nước ngầm từ một bãi thử hạt nhân dưới lòng đất của Bình Nhưỡng. Reuters dẫn thông tin từ chính phủ Mỹ và Hàn Quốc cho biết Triều Tiên đã bí mật tiến hành 6 vụ thử khí hạt nhân tại địa điểm Punggye-ri ở tỉnh miền núi phía Bắc Hamgyong từ năm 2006 đến 2017. Nhóm làm việc vì công lý trong giai đoạn chuyển tiếp TJWG có trụ sở ở Seoul đã công bố nghiên cứu chỉ ra các chất phóng xạ có thể đã lan rộng khắp 8 thành phố và quận lân cận của Triều Tiên. Các khu vực đó có hơn 1 triệu người sinh sống. Họ dùng nước ngầm cho hoạt động hàng ngày, bao gồm để uống. Đáng chú ý, các nước láng giềng là Hàn Quốc, Trung Quốc và Nhật Bản cũng có thể gặp rủi ro một phần do các sản phẩm nông nghiệp và thủy sản được nhập lậu từ Triều Tiên. Được biết, nhóm nhân quyền nói trên được thành lập vào năm 2014. Các nhà nghiên cứu đã phối hợp với các chuyên gia y tế và chuyên gia hạt nhân thu thập thông tin những người đào tẩu từ Triều Tiên, nguồn tình báo, cũng như báo cáo công khai của chính phủ và Liên Hợp Quốc. Các hoạt động trên có sự phối hợp của Quỹ Quốc gia Hỗ trợ Dân chủ, một tổ chức phi lợi nhuận do Mỹ tài trợ. Hubert Young-Wanli, thành viên nhóm nghiên cứu cho biết, báo cáo này có ý nghĩa quan trọng trong việc chỉ ra rằng các vụ thử hạt nhân của Triều Tiên có thể đe dọa sức khỏe không chỉ người dân nước này mà cả các quốc gia láng giềng. Reuters đã liên hệ phái đoàn ngoại giao của Bình Nhưỡng ở Liên Hợp Quốc nhưng không nhận được phản hồi. Vào năm 2015, Cơ quan An toàn Thực phẩm của Hàn Quốc đã phát hiện mức độ đồng vị phóng xạ cesium cao gấp 9 lần tiêu chuẩn trong nấm lâm nhím nhập khẩu được bán dưới dạng sản phẩm của Trung Quốc, dù nguồn gốc thực tế của chúng là từ Triều Tiên. Trung Quốc và Nhật Bản đã tăng cường giám sát bức xạ và bày tỏ lo ngại về khả năng phơi nhiễm sau các vụ thử hạt nhân trước đây của Triều Tiên. Tuy nhiên, cả hai đều không công khai thông tin về thực phẩm bị nhiễm xạ.
Nhiều chuyên gia đã bày tỏ lo ngại về tác hại từ nguồn nước bị ô nhiễm, nhưng Triều Tiên bác bỏ những lo ngại đó. Nước này khẳng định không có rò rỉ vật liệu độc hại nào sau các vụ thử hạt nhân trước đây, nhưng không cung cấp bằng chứng. Khi Triều Tiên mời các nhà báo nước ngoài chứng kiến việc phá hủy một số đường hầm tại bãi thử hạt nhân vào năm 2018, họ đã tịch thu các thiết bị dò phóng xạ. Bộ Thống nhất của Seoul, cơ quan xử lý các vấn đề liên triều, đã ngưng kiểm tra mức độ phơi nhiễm phóng xạ của những người đào tẩu kể từ năm 2018 trong bối cảnh quan hệ hai nước phần nào tan băng. Tuy nhiên, trong số 40 người thoát khỏi các khu vực gần Pyongyang đã được kiểm tra phóng xạ vào năm 2017 và 2018, ít nhất 9 người có biểu hiện bất thường. Báo cáo cho biết hơn 880 người Triều Tiên đã trốn khỏi các khu vực đó kể từ năm 2006. Nhóm nhân quyền kêu gọi nối lại thử nghiệm và điều tra quốc tế về rủi ro phóng xạ đối với các cộng đồng xung quanh Pyongyang. Bộ Thống nhất Hàn Quốc chưa đưa ra bình luận nào liên quan. Seoul và Washington cho rằng Bình Nhưỡng có thể đang chuẩn bị cho vụ thử hạt nhân lần thứ 7. Reuters đưa tin hôm 21 tháng 2, vào một ngày trước đó, hàng chục nghìn bác sĩ trẻ của Anh đã bỏ phiếu đình công vào tháng tới. Động thái trên diễn ra giữa bối cảnh y tá và nhân viên cứu thương ở nước này cũng đã tiến hành một loạt cuộc đình công gây áp lực lên hệ thống y tế vốn đang quá tải. Hiệp hội Y khoa Anh, BMA, đại diện cho khoảng 45.000 bác sĩ trẻ ở Anh cho biết, 98% người tham gia bỏ phiếu đã ủng hộ đình công. Theo đó, MBA sẽ tổ chức cuộc đình công kéo dài 3 ngày trong tháng tới, nhưng chưa nêu cụ thể là vào ngày nào. Các bác sĩ vào nghề từ năm 2019 chia sẻ, họ đã đồng ý thỏa thuận làm việc 4 năm cùng mức lương tăng 2% hàng năm. Tuy nhiên, theo họ, giờ đây mức tăng trên không đủ do lạm phát tăng mạnh. BMA cho biết, kết quả cuộc bỏ phiếu đã cho thấy sự đồng lòng giữa các bác sĩ trẻ ở Anh. Họ thất vọng, tuyệt vọng và tức giận. Chúng tôi bỏ phiếu vì lợi ích của hàng nghìn bác sĩ. Bộ trưởng Y tế Anh Steve Barclay đã bình luận rằng cuộc bỏ phiếu nói trên là điều đáng thất vọng sâu sắc. Tôi đã gặp BMA và các hiệp hội y tế khác để thảo luận về mức lương phù hợp cũng như điều kiện làm việc và khối lượng công việc. Tôi muốn tiếp tục thảo luận về cách mọi người có thể cùng nhau biến dịch vụ y tế quốc gia thành môi trường làm việc tốt, ông nói. Trong khi đó, BMA cho biết các bác sĩ mới vào nghề đã bị cắt giảm hơn 25% lương trên thực tế kể từ năm 2008. Điều này đã khiến nhiều người suy sụp. Kết quả khảo sát gần đây cho thấy cứ 10 người thì có 4 người muốn bỏ nghề. Một công đoàn khác dành cho các bác sĩ, hiệp hội chuyên gia và tư vấn bệnh viện cho biết các thành viên của họ cũng đã bỏ phiếu đình công vào ngày 15 tháng 2 với gần 1.000 người tham gia. Cuộc đình công dự kiến gây thêm áp lực lên dịch vụ y tế quốc gia của Anh, trong khi hệ thống y tế nước này đã chịu áp lực lớn trong thời gian dài do thiếu nhân sự. Chính phủ của Thủ tướng Rishi Sunak lưu ý rằng việc tăng lương sẽ khiến tình trạng lạm phát gia tăng, lãi suất thế chấp cũng tăng cao hơn nữa. Hôm 20 tháng 2, hơn 10.000 nhân viên cứu thương của Anh đã đình công, trong khi Công đoàn Điều dưỡng tuần trước tuyên bố đình công 2 ngày, kể từ ngày 1 tháng 3. Chuyển sang tin tức liên quan đến lĩnh vực năng lượng. Tại Trung Quốc, dữ liệu chính thức cho thấy ngành quang điện, viết tắt là PV, của nước này đã tăng trưởng mạnh mẽ vào năm 2022 với tổng giá trị sản lượng vượt 1,4 nghìn tỷ nhân dân tệ, khoảng 200 tỷ đô la Mỹ. Thông tin được Reuters đăng tải hôm 20 tháng 2. Theo Bộ Công nghiệp và Công nghệ Thông tin, sản lượng của các liên kết chính của chuỗi công nghiệp, bao gồm silicon đa tinh thể, tấm wafer, tế bào và mô đun, đều đạt mức tăng trưởng hàng năm trên 55%. Năm ngoái, Trung Quốc đã mở rộng các hoạt động xây dựng cơ sở quang điện quy mô lớn và ứng dụng quang điện phân tán, với công suất hệ thống quang điện mới được lắp đặt đạt 87 GW. Reuters chỉ ra, nhu cầu mạnh mẽ của thị trường nước ngoài đối với năng lượng mới đã thúc đẩy Trung Quốc tăng cường xuất khẩu các sản phẩm quang điện. Dữ liệu cho thấy, nguồn xuất khẩu PV của nước này đạt tổng cộng 51,2 tỷ đô la Mỹ vào năm ngoái. Theo Cơ quan Năng lượng Quốc gia, năm ngoái, ngành năng lượng tái tạo của nước này tiếp tục dẫn đầu toàn cầu với các mô đun PV, tua bin gió, hộp số điện và các bộ phận quan trọng khác do Trung Quốc sản xuất, chiếm 70% thị trường toàn cầu. Chính quyền cho biết, vào năm 2022, việc sản xuất năng lượng tái tạo của Trung Quốc tương đương với việc giảm 2,26 tỷ tấn khí thải CO2 trong nước. Lãnh đạo Cơ quan Năng lượng Quốc tế IEA Fatih Birol đã cảnh báo tình trạng thiếu năng lượng có thể xảy ra vào mùa đông tới do nguồn khí tự nhiên hóa lỏng LNG mới được tung ra thị trường tương đối ít, trong khi mức tiêu thụ của Trung Quốc sẽ tăng trong năm nay. Chia sẻ với Reuters, bên lề hội nghị an ninh Munich thường niên,
Ông Biron nói rằng các chính phủ châu Âu đã đưa ra nhiều quyết định đúng đắn trong năm qua để đảm bảo nguồn cung năng lượng, chẳng hạn xây thêm các trạm LNG thay thế cho việc vận chuyển khí đốt Nga qua đường ống. Tuy nhiên, phải thừa nhận rằng vào mùa đông vừa qua, châu Âu đã gặp may khi thời tiết có phần ôn hòa, nhờ đó giảm phần nào nhu cầu sử dụng năng lượng. Cùng với đó là năm qua, nền kinh tế có đôi chút chậm lại do đại dịch, cũng khiến Trung Quốc giảm nhu cầu sử dụng lần đầu tiên trong 40 năm qua. Ông Biron nói, với mùa đông vừa qua, đúng là phải nói rằng châu Âu vẫn gặp khó khăn, nhưng điều đáng ngại hơn là mùa đông tới. Lãnh đạo IEA cho biết, dự kiến sẽ có thêm 23 tỷ mét khối LNG được đưa ra thị trường trong năm nay. Đáng lưu ý là, ngay cả khi sản lượng kinh tế chỉ tăng một chút sau khi các hạn chế dịch được nới lỏng, Trung Quốc vẫn có thể ngốn hết 80% lượng khí đốt vừa được tăng thêm. Ông nói, mặc dù chúng ta có đủ kho cảng nhập khẩu LNG, nhưng rất có thể không có đủ khí đốt để nhập khẩu. Do đó, mùa đông sắp tới đối với châu Âu sẽ không dễ dàng. Vị quan chức cũng lưu ý khả năng diễn biến trên sẽ tiếp tục đẩy giá năng lượng lên cao. Ông Biron cũng cho rằng, ngay cả khi các nước nỗ lực phát triển những mỏ khí đốt mới, thì cũng phải mất nhiều năm nữa chúng mới đi vào hoạt động. Do đó, các hộ gia đình và doanh nghiệp cần tiếp tục nỗ lực giảm sử dụng khí đốt, trong khi thúc đẩy phát triển năng lượng tái tạo. Ngoài ra, lãnh đạo IEA cảnh báo các quốc gia đã quyết định loại bỏ dần năng lượng hạt nhân phải xem xét lại liệu đây có phải là thời điểm tốt nhất để triển khai kế hoạch đó hay không. Đơn cử, có lẽ việc Đức duy trì hoạt động của các nhà máy hạt nhân cuối cùng cho đến tháng 4 tới là một bước đi đúng đắn. Chúng ta cần tất cả nguồn năng lượng để chuẩn bị cho mùa đông tới, ông Biron nói. Ở diễn biến khác, thưa quý vị, Bộ Y tế Nhật Bản đang có kế hoạch gia hạn chương trình tiêm vaccine COVID-19 miễn phí cho người dân cho đến tháng 3 năm sau. NHK cho biết hôm 21 tháng 2, các quan chức Nhật Bản đang lên kế hoạch gia hạn chương trình tiêm vaccine nói trên do kế hoạch hiện tại sẽ hết hạn vào cuối tháng tới. Thông qua mở rộng chương trình, Tokyo kỳ vọng có thể giảm số lượng bệnh nhân COVID-19 trở nặng. Nhật Bản có kế hoạch tiêm chủng miễn phí cho những đối tượng dễ bị tổn thương nhất, như người cao tuổi vào mùa xuân và mùa hè, cũng như tất cả người đủ điều kiện vào nửa cuối năm. Bộ Y tế dự kiến đưa ra quyết định chính thức vào đầu tháng 3 sau các cuộc thảo luận với các chuyên gia vào ngày 22 tháng 2. Tại Brazil, Reuters ghi nhận khách du lịch từ khắp nơi trên thế giới tỏ ra vô cùng hào hứng khi hòa mình vào bữa tiệc đường phố sôi động ở Rio de Janeiro. Ban nhạc say sưa biểu diễn, mọi người hăng say nhảy nhót. Những vị khách lần đầu tiên tham gia lễ hội hóa trang cho biết họ đã choáng ngợp trước không khí sôi động và náo nhiệt đó. Floco, một dàn nhạc đường phố gồm 50 thành viên, đã khuấy động không khí ở khu phố Leme. Khách du lịch từ Chile đến Canada đều tỏ ra thích thú với bữa tiệc đường phố hoành tráng này. Toby, một du khách đến từ Đức chia sẻ, đối với anh, lễ hội Carnival ở Brazil là trải nghiệm chỉ có một lần trong đời. Lễ hội hóa trang Rio de Janeiro năm nay diễn ra từ ngày 17 tháng 2 đến 25 tháng 2. Vào tối 20 tháng 2, 6 trường Samba xuất sắc nhất trong cuộc thi tại Samba Dome đã tiếp tục tranh tài. Các chuyên gia hy vọng lễ hội hóa trang năm nay sẽ giúp vực dậy nền kinh tế của Rio de Janeiro sau thời gian bị ảnh hưởng nặng nề do đại dịch Covid-19. Tin tức vừa rồi đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.